Một ngày nữa đã qua đi, ngày mới lại bắt đầu. Tôi thức dậy, kiểm tra xung quanh rồi mở cửa bước ra ngoài. Đóng cửa. Mở nồi nấu ra thì không có gì đặc biệt. Đập vào mắt tôi là một thứ gì đó rất là đặc biệt. Rõ là xuất hiện thêm 5 con báo nữa. Eo ơi, chính xác là 5 con báo bên cạnh trường mẫu giáo. Và đặc biệt là sự xuất hiện của con bạo chúa Ba Khoang đang đứng bên cạnh trường. Đáp xuống thì thấy cô báo kia vẫn đang cầm cụi bôi son trát phấn cho con bạo chúa mới lớn kia. Đó chắc cũng là cú sốc đầu đời của nó. Thôi, số ai nấy hưởng nha bạo chúa. Có cánh bay tiếp đến trước để hăm Redkey lưng đổ của tôi. Nó cũng đã trưởng thành rồi. Đứng đó nói chuyện với thanh niên một vài câu, xong rồi đi chạy băng qua chuồng gà tiến đến bầy báo mượn đại cái yên. Chuẩn bị đi hang mà có vẻ như không thể di chuyển bằng thuyền được rồi, chắc phải cưỡi Vessel đi thôi. Chạy tới con bạo vũ Yuti trước mặt, leo lên kiểm tra kỹ năng của nó. Kỹ năng cơ bản cũng chỉ là cạp như bao con khác. Kỹ năng thứ hai của nó là chỏng mông gào về phía trước, có lẽ tác dụng là hù dọa kẻ thù. Nhưng kỹ năng thứ ba là ngước mặt lên trời để gào thét. Một số lượng thú xung quanh xuất hiện hiệu ứng vàng gì đấy, chắc là một hiệu ứng tăng cho đồng đội xung quanh. Nhảy khỏi lưng nó để leo lên con sói đang có hiệu ứng xem thử. Đó chính xác là hiệu ứng tăng 25% sát thương gây ra và nâng cao tốc độ hồi phục. Một thứ hiệu ứng tăng quá khủng khiếp. Leo lên lại để cộng cho nó mới điểm để tăng thêm chút chỉ số. Xong rồi thì leo xuống và chạy đi. Mở hành trang cắn chút thịt nướng cho buổi sáng, rồi chạy về hướng nhà kho. Mở bàn chế tạo lên, bỏ hết giáp qua đi sửa chữa. Trong lúc chờ đợi sửa chữa, đi ngó nghiêng xung quanh nhà xem có gì đặc biệt không. Thì chỉ thấy còn duy nhất một con bướu cá. Tìm kiếm một hồi thì ra nó đang nằm trong hốc tủ. Đang đứng xem thì Bakaso thông báo là phát hiện gì đấy. Chắc là mấy con khủng long nhỏ hoang dã hoặc là có trứng đô đô mới nở thôi. Chạy ra thì thấy thông báo lại nằm ở luống cây ở ngoài bờ biển. Tôi đâm đầu chạy một mạch ra xem, thì phát hiện ra một người đàn ông đang nằm núp ở trong bụi cây. Đây là một người lạ mà trước nay tôi chưa từng gặp phải. Thấy vẫn cứ nằm im bất động trong bụi cây để cho an toàn, dù có hơi bạo lực một chút. Tôi đấm cho anh ta bất tỉnh rồi nắm chân kéo vào trong. Thông báo cho mọi người biết là có người lạ, kéo đi một mạch vào hẳn vào bên trong nhà. Đến cái củi, tôi bế con bộ hung đem vứt ra ngoài, rồi mở cửa ném anh ta vào trong. Để cho chắc chắn, tôi đến bàn chế tạo cái còng số 8, rồi đem đi lắp vào tay anh ta. Để cho sự cố mở nhầm cửa làm anh ta chạy lung tung ra ngoài. Tôi cũng đi lấy sắt đem bỏ hết vào người anh ta, để cho anh ta nặng không thể di chuyển được. Anh ta cũng tranh thủ lấy hết toàn bộ đồ trong cái chậu cây và trái cây của tôi. Tôi cũng lấy lại tất cả. Uống ngụm nước để chống khát. Nói chuyện một chút rồi cũng chạy ra ngoài, đem bỏ phân ngược vào những chậu cây anh ta đã trộm. Còn trái cây thì đem vào bên trong nhà đi đến tủ lạnh để cất. Đi ra ngoài thấy con Vessel tự nhiên bò chạy lung tung, thì ra là nó đang đi theo cô đậu. Ném một chim bối cá vào trong nhà rồi cưỡi sói chạy ra ngoài đi lang thang. Cô đậu cũng đã xây xong một căn chòi cho bầu chúa rồi. Chạy tiếp qua nhà thanh niên kia thì không có gì đặc biệt. Chạy tiếp thì thấy Vessel con nó cứ đi lang thang đi theo cô đậu. Có lẽ cô bé đã không để ý. Tôi gọi nó cho nó đứng yên lại, quay trở về nhà kho lấy bộ giáp đã sửa chữa mặc vào người. Bây giờ thì bắt đầu chuẩn bị để đi hang thôi. Tôi cưỡi đèo bàn đi để leo lên yên Vessel. Cưỡi Vessel về trước nhà kho,
nghĩ ra một trò thú vị. Tôi quay về bàn chế tạo để chế cái cửa trời lắp ra cho Wither khi cần thiết, cưỡi những con sói cần thiết để chuẩn bị đi khám phá hang. Thanh niên kia biết đường nên cho thanh niên kia cầm lái vậy. Tôi cũng muốn đem theo 2 con chó nhỏ để chứa thịt đem về, chứ cái đám thú baby ở nhà gặp thịt hao quá. Không thấy nó ở vị trí gần nhà, cưỡi sói nhảy xuống đất để đi tìm cho dễ. Cái con khỉ đột này giao cho nó giữ nhà mà nó dẫn 2 con chó đi đâu mất luôn vậy kìa. Chạy được một vòng quanh nhà nhưng không thấy đâu, đâm xuyên vào rừng để đi tìm nó. Cho con khỉ đi tuần tra vậy là chết rồi. Chạy dọc bờ biển đi xa nhà, nhìn vào lùm cây mới thấy cái bóng dáng của tụi nó. Con khỉ đột bị kẹt lại ở bụi cây không đi đâu được. Tôi đến nó chỉ đứng trên cân nhìn tôi. Cặp cái bụi cây đi dẫn tụi nó ra ngoài, chạy dọc theo bờ biển đi dẫn tụi nó về. Không thể tin tưởng bọn nó được nữa, cho con khỉ đột đứng yên một chỗ luôn. Rồi dẫn 2 con chó theo tôi, chạy về hướng Wither để leo lên. 2 con chó nhỏ này không hiểu ý lắm, nó cứ chạy vòng vòng nhưng không lên trên được. Lên hay mãi nó cũng chịu lên được trên yên. Yên vị trên yên, tôi cũng đổi tên 2 con chó lại cho dễ thương gần gũi hơn một chút. Xong rồi thì để cho thanh niên kia cầm lái đi. Có vẻ thanh niên cũng khá rành đường ở nơi đây, đứng chờ mòn mỏi không biết làm gì, chỉ biết ở đó mà vuốt ve 2 con chó cho đỡ chán. Đang đứng xem con sói thì Wither vướng một cây làm rơi một con xuống đất, nhưng cũng đã đến nơi. Wither đáp xuống đất thì bị bầy raptor tấn công, bầy sói cũng phi luôn xuống bảo vệ đồng đội. Tôi cưỡi lên 6 lửng đi cạch đầu con raptor bị kẹt la ó sòm. Sắp xếp lại một chút, tôi để cho thanh niên kia gọi một con đi theo. Chuẩn bị xong xuôi hết, chúng tôi bắt đầu bước vào trong hang. Bắt đầu có những sinh vật đầu tiên đến tấn công chúng tôi. Bầy hú bắt đầu phô diễn sức mạnh vốn có của mình. Chúng lao lên đi cắn những con sinh vật kia, nhưng đem theo một số lượng lớn như thế này, trong khi hang động có giới hạn. Cứ cảm thấy chật chội thế nào ấy, còn rất dễ bị kẹt nữa chứ. Thấy 2 con rết đang trong góc, lao nhanh vào cắn phủ đầu hạ chúng trước khi chúng phun độc làm hỏng áo giáp. Hạ xong thì tiếp tục đi tiếp để dọn dẹp hang động. Đến ngã ba ngã tư gì đó, chọn đại một đường để đi tiếp. Dẫn theo số lượng lớn thú di chuyển như này cũng thật khó kiểm soát, cứ phải liên tục dừng lại để kiểm tra số lượng. Rồi còn rất hay bị mắc kẹt nữa chứ. Chúng tôi vẫn đi dọc đường để dọn dẹp. Đến một đoạn có nhện rơi từ trên cao xuống vào đầu đoàn thú của chúng tôi, và cũng nhanh chóng bị biến mất. Đi tiếp đến trước mặt là một cái hồ nước ngầm mát lạnh.
Nhảy luôn xuống. Cạp là một con bò cạp thì con bò cạp khác nhảy đến vào đầu tôi. Quay lại thì có rất nhiều thú hoang lao đến cắn. Cho hai con chó cắn con bò hung mà mãi mới cắn hạ được. Hai con yếu đuối. Kiểm tra trong người con chó, con đầu tiên thì được một chút thịt, nhưng con thứ hai có cơ số là thịt quá trời quá đất. Giải quyết xong thì đi tiếp hướng đến nơi có hào quang của tàu tác. Cái tàu tác nằm ở giữa hồ nhưng sẽ phóng ra những phần hào quang liên tục ra xung quanh. Chưa vội nhặt ngay, cầm súng ra bật đèn lên rồi lặn xuống hồ xem có gì không. Và không có gì cả. Bơi lên nhặt tàu tác, sóng hào quang biến mất ngay tức thì. Cưỡi sói đi lên chút nữa thì có cây hộp cổ chứa thông tin, nhặt lên thì là thông tin của một con nhện. Vậy là cũng đã khám phá xong hang động này. Kiểm tra lại tất cả một lần nữa rồi tất cả đi trở về. Ra đến cửa hang kiểm tra lại số lượng. Con chó nhỏ thì đến cửa hang không chịu đi ra, thế là bị ăn đấm mới chịu bước ra ngoài. Nhưng kiểm tra vẫn còn thiếu hai con sói nữa. Đành phải chạy vào bên trong để tìm kiếm. Tìm được một con ở ngay cửa hang. Vẫn còn thiếu một con màu trắng nữa. Đi sâu xuống để tìm kiếm. Cái tạo tác vừa nhặt khi nãy đã xuất hiện trở lại. Để cho thanh niên kia nhặt lên rồi tiếp tục đi tìm kiếm. Có vẻ không thể tìm thấy được nó nên đành đi trở ra. Trên đường ra thì nhặt thêm một hộp kinh nghiệm nữa. Ra được bên ngoài thì kiểm tra lại mất thêm một con sói nữa. Đành chấp nhận mất mát và trở về thôi. Đang đứng dưới vết rồi thì ai đó cưỡi nó bay lên, mang theo mình đứng trên khung sắt. Rồi lại bị cánh vết rồ đẩy xuống đất. Con hổ跟kiếm lao ra đến cắn tôi liên tục. Bầy lính cẩu không lo cứu tôi ngay mà đứng cười ha hả trước rồi mới đến cắn hạ con hổ. Giải quyết xong thì sắp xếp lại mọi thứ lên yên vết rồ để trở về.
để cho thanh niên kia tiếp tục cầm lái. Giờ mới để ý là cô Đậu cũng đã mặc giáp vào từ lúc nào không hay. Hãy bay ngang qua vườn đỏ, hay là ghé qua đó chơi tí ta? Kêu thanh niên kia bẻ lái ngang qua vườn đỏ chơi một chút cũng được, sẵn lấy thêm ít thịt. Bay đến dòng suối ở bìa rừng, cảm giác mát mẻ trong xanh. Vừa mới đáp xuống chưa được bao lâu thì bị một con gà rừng lao đến cắn vết rồ. Bầy chó ngay lập tức nhảy xuống cắn hạ con gà kia. Kế tiếp là đi cắn hạ những con gấu to trên đường đi rồi cho linh cẩu dọn dẹp lấy hiện. Thanh niên bên kia đang bằng huyệt con cổ dài thì phải. Tôi bơi xuống khu vực của Dino và tẩn cho nó một trận. Thấy không đánh lại nó chạy đi. Mà nó nhanh quá tôi không rượt theo kịp. Thế là tôi lôi súng ra và cho nó một phát tỉ nó một đoạn. Thấy BT đang bò trước mặt, gọi cho bầy chó đến tấn công thì không hạ kịp trước khi nó bay lên, đành phải lấy súng ra tiếp. Và cứ như thế đi lút thịt vòng quanh khu vực. Đang hết mục tiêu thì thanh niên kia báo có một con thú khối đỏ, đã thấy được nó phía trước. Cả ba chúng tôi lao vào hội đồng nó, cắn xé loạn xạ cả lên. Đánh đùng ầm kêu gào liên tục thì một lúc cũng hạ được nó. Đánh xong để cho mọi người sắp xếp lại thú, tôi lên đại bàng bay dạo quanh xem có tìm được một con alpha nào nữa hay không. Vừa mới bay được sang bờ đối diện thì đã bắt gặp được một con mèo lớn mang tên Thylacoleo, cấp độ cũng rất cao. Báo cho mọi người biết rồi quay trở về. Thanh niên kia thì muốn cưỡi con đại bàng gấp nó về cho tôi bắn xỉu, chỉ đường cho thanh niên kia bay tìm nó. Cầm ống dòm soi thì thấy thanh niên kia bị cắn đau quá hạ trở xuống đất hay sao ấy. Thấy con chó đang đứng trước mặt, tôi như bị chuột rút gõ cái cốc vào đầu nó làm cho nó văng xuống đất. Tôi nghĩ cái ý hay, bay lên cao một tí rồi nhảy xuống đất để lắp cái cửa bịt kín lại. Rồi với rồi bay xuống để tôi leo lên, cho tất cả thú im lặng rồi bay qua gấp con mèo lớn lên. Nghe tiếng đại bàng la ó rõ đau đớn ở phía dưới, ngó lại thì thấy đại bàng đang bị một con kiến cánh nhỏ cắn, bay đến cắn hạ của nó. Thanh niên kia lại ngủ mơ ở ban ngày nữa rồi. Đợi cho thanh niên kia gấp sói lên lại, chúng tôi bay trở về. Mang hai con mèo lớn về gần nhà bắn xỉu nó cho đỡ bất tiện. Có đoạn đại bàng báo bay vào cạnh con mèo bị nó cắn cho tóe máu. Đến gần đất nhà, thanh niên kia cưỡi đại bàng về nhà trước. Tôi bay về vùng sông cạnh nhà, gần hết thể lực, đành thả nó xuống cạnh bờ sông rồi bay tấp vào vách đá bên cạnh để hồi lại sức. Đầy đủ khí lực bay ra thì thanh niên kia cũng dẫn nó chạy đến. Xuống gấp nó lên trên rồi thả ra thử cái bẫy mới lắp của mình. Thả nó xuống thì nó lơ lửng trên đó không ngó ra được, có vẻ như có thể sử dụng. Tôi buông tay lái thì Whistle di chuyển làm cho con mèo lớn rơi xuống đất. Chắc là không sử dụng được sao? Thôi thì sử dụng cách cũ cho chắc. Gấp xuống gần mặt đất cho hai thanh niên kia đứng ở dưới gây mê. Cứ đứng đó cho hai thanh niên kia bắn. Suy nghĩ có nên thả nó xuống cho nó cạp đầu hai thanh niên này không?
Lâu lâu thì cũng bị con mèo cắn cho Visual té máu. Gây mê một hồi thì nó cũng đã bất tỉnh và rơi xuống đất. Vừa buông tay của Visual nó tự quay đầu mới nhận ra là nó đang đi theo thanh niên kia. Làm hồi nãy tưởng không xử được Hila cô leo ở trên không trung chứ. Có sẵn mớ thịt đùi bảo quản trong người của con chó, đem nhét hết vào người của Hila thì không tăng được bao nhiêu. Thanh niên kia bảo con này thích ăn thịt nướng hơn nên lấy tất cả trở ra, lên đại bàn gắp con chó đem về nhà kho để nướng thịt. Vào trong nhảy ra thì lại bị vướng lên trần, đành phải phá vỏ để leo xuống, rồi dẫn con chó lại đi đến gần lò nướng, bỏ hết thịt đùi vào trong để nướng lên. Nhìn miếng thịt nướng thơm phức nhờ, lấy 2 stack thịt bay đi đem ra ngoài. Thanh niên kia thì tranh thủ về nhà để ngủ trước rồi, chỉ còn lại cô đậu đứng ở lại canh nó. Tôi đem bỏ cả đống thịt nướng vào người nó, đi đến Visual cửa bay lên, mấy sáu gọi đại bàng bay theo rồi bay trở về nhà. Cô đậu vừa về đến nhà thì nhảy luôn vào chuồng gà nhận nuôi đèn đô đô mới liền. Tôi thì lấy thịt từ người của con chó săn ra, nhét bổ sung hết vào món ăn. Thịt tuột liên tục mới thể hiện rõ được sự đối khác của bầy hú nhà mình. Đem phần thịt còn lại bỏ hết vào lò nướng và bỏ phần thừa sang tủ lạnh để bảo quản. Chỉ có 2 con chó săn thôi mà tải được cả đống thịt ngon lành như này. Sẵn có dư nhiều thịt quá nên tạo ra một bản công thức mới với nhiều thịt hơn để đảm bảo đem lại chất lượng tốt hơn. Tạo hình một chút cho nó, rồi đặt tên và ngày sản xuất. Trong người giờ có cả đống chibi vừa mới lấy từ cái nồi nấu, giờ tìm chỗ để cất giữ nó mới được. Tôi nhớ vừa có một cái room đồ 300 slot sáng nay, đem bỏ hết tất cả vào trong để cất giữ. Rồi nhét công thức và xăng vào lò nấu bật lên, nó liên tục sản xuất thức ăn, nhưng có lẽ không được nhiều năng lượng như mong đợi. Đem các phần bánh vào tủ lạnh. Làm xong ra ngoài thì trời cũng đã chiều tối. Tôi cưỡi con bạo chúa mới lớn của mình chạy về. Đến đầu cầu thì nhảy xuống để đi bộ về. Dây điện thì cũng đã được nối, tắt máy phát điện thử cũng không ảnh hưởng gì, phá bỏ nó cho trống đường đi. Rồi chạy tiếp trở về. Về đến nhà mở cửa bước vào trong. Lò sưởi lại hết gỗ, đi ra ngoài lấy một phần gỗ từ cây đuốc đứng đem vào trong châm vào lò sưởi, bật lên. Leo lên giường nằm xuống, một ngày mới nữa lại kết thúc. Chúc ngủ ngon.